Giữa bầu trời tưởng chừng yên bình đang tồn tại một cuộc đối đầu thầm lặng nhưng nghẹt thở. S-500 Prometheus, hệ thống phòng không mà Nga khẳng định có thể phát hiện mục tiêu tàng hình ở cự ly tới 600 km. Đối mặt bóng ma B-2 Spirit, chiếc máy bay có tiết diện radar chỉ 0,001 m², nhỏ hơn cả một con chim sẻ. Một bên là lá chắn mà Moscow tin có thể bắn hạ mọi mục tiêu, bên kia là chiến binh tàng hình đã giữ kỷ lục không lần bị bắn hạ suốt hơn 25 năm. Nhưng điều gì sẽ thực sự xảy ra nếu radar băng tần thấp của S-500 lần đầu bắt được tín hiệu của B-2? Liệu đây sẽ là trận chiến thay đổi cán cân sức mạnh toàn cầu? Nếu bạn muốn khám phá những bí mật quân sự mà các cường quốc không muốn tiết lộ, đừng quên đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới ngay bây giờ và bắt đầu hành trình cùng chúng tôi. S-500 Prometheus được xem như một bước tiến vượt bậc trong tham vọng xây dựng lá chắn phòng không, phòng thủ tên lửa của Nga. Đặc biệt trong thời điểm cạnh tranh chiến lược giữa các cường quốc ngày càng căng thẳng. Khi được công bố, hệ thống này không chỉ thu hút sự chú ý bởi những thông số vượt trội, mà còn vì tuyên bố đầy tự tin rằng nó có thể phát hiện và đánh chặn cả những mục tiêu tàng hình tối tân như B-2 Spirit hay F-35. Để hiểu rõ sức mạnh thật sự của S-500, cần nhìn sâu vào lịch sử phát triển, cấu trúc công nghệ, khả năng tích hợp mạng lưới phòng không và những hạn chế mà nó vẫn phải đối mặt. Toàn bộ những yếu tố đó tạo nên bức tranh toàn diện về một hệ thống đang được Nga kỳ vọng trở thành trung tâm của phòng thủ không gian tầm cao trong nhiều thập kỷ tới. S-500 được phát triển bởi tập đoàn Almaz-Antey, đơn vị vốn nổi tiếng với các hệ thống S-300, S-350, S-400 trước đó. Tuy nhiên, mục tiêu lần này khác biệt hoàn toàn, không chỉ là phòng không thông thường mà còn mở rộng sang lĩnh vực đánh chặn tên lửa đạn đạo liên lục địa, tên lửa siêu thanh, mục tiêu bay cực nhanh và thậm chí cả vệ tinh ở quỹ đạo thấp. Điều đó khiến S-500 được xem như lớp trên cùng trong mạng lưới phòng thủ nhiều tầng của Nga. Dù ban đầu Nga dự định đưa hệ thống này vào biên chế khoảng năm 2014, nhưng hàng loạt khó khăn như trừng phạt quốc tế, thiếu linh kiện, hạn chế về công nghệ vi điện tử và tiến độ sản xuất chậm đã khiến nó bị trì hoãn đến năm 2021 mới đưa vào vận hành đơn vị đầu tiên. Điểm ấn tượng nhất của S-500 nằm ở tầm đánh chặn. Với khả năng tấn công mục tiêu ở khoảng cách lên đến 600 km và độ cao 200 km, hệ thống này hoạt động gần sát ranh giới giữa bầu khí quyển và không gian. Điều này cho phép Nga có khả năng đánh chặn những mối đe dọa từ rất xa trước khi chúng tiến vào sâu trong không phận. Cùng với đó, các dòng tên lửa chuyên dụng như 77N6N và 77N6N1 có khả năng tăng tốc cực nhanh, đạt tốc độ siêu thanh chỉ trong vài giây, khiến chúng trở nên phù hợp để đối phó các mục tiêu bay nhanh từ nhiều hướng. Nhưng điểm được chú ý nhất không phải ở tên lửa mà nằm ở radar của S-500. Hệ thống gồm radar tần số cao để theo dõi chính xác mục tiêu và radar tần số thấp để phát hiện mục tiêu tàng hình. Các đài radar như 91N6A1000, 96L6TSB, 77T6 và 76T6 được bố trí theo từng nhiệm vụ riêng: radar cảnh giới, radar bắt bám, radar theo dõi mục tiêu siêu thanh, radar chống tên lửa đạn đạo. Khả năng theo dõi đồng thời nhiều mục tiêu tốc độ cực cao khiến S-500 trở nên đáng sợ trong mắt đối thủ. Yếu tố gây tranh cãi nhất lại chính là lời tuyên bố rằng radar băng tần thấp của S-500 có thể phát hiện máy bay tàng hình. Lý thuyết thì không sai, vì radar tần số thấp có bước sóng dài, dễ gây hiệu ứng cộng hưởng với thiết kế cánh bay như của B-2. Nhưng vấn đề là radar tần số thấp có độ chính xác kém, khó dẫn bắn trực tiếp tên lửa. Muốn bắn trúng mục tiêu tàng hình, S-500 phải có sự kết hợp hoàn hảo giữa radar phát hiện và radar bắt bám, cùng với dữ liệu từ mạng lưới cảnh báo sớm của Nga. Trên chiến trường thực sự, điều này phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố, gây nhiễu điện tử, điều kiện thời tiết, góc tiếp cận của mục tiêu và cả tốc độ phản ứng của kíp chiến đấu. Điểm mạnh khác của S-500 là khả năng tích hợp với hệ thống S-400 và S-300 hiện có. Nga xây dựng triết lý phòng thủ nhiều lớp, trong đó mỗi lớp có nhiệm vụ riêng, S-300 ở vòng ngoài, S-400 ở vòng giữa và S-500 ở tầng cao nhất. Khi phối hợp ăn khớp, mạng lưới này tạo thành một chiếc ô phòng không dày đặc, vừa phát hiện, vừa cảnh báo, vừa đánh chặn nhiều tầng. Việc S-500 được triển khai ở Moscow, khu vực trọng yếu nhất nước Nga, càng cho thấy vai trò chiến lược của nó trong việc bảo vệ trung tâm quyền lực quốc gia. Dù mang nhiều kỳ vọng, S-500 vẫn tồn tại những hạn chế rõ rệt. Đầu tiên là số lượng ít, do chi phí sản xuất quá cao. Mỗi hệ thống có thể lên đến hàng tỷ USD, khiến Nga không thể trang bị đại trà trong thời gian ngắn. Tiếp theo, phần lớn khả năng được công bố vẫn chưa được kiểm nghiệm trong thực chiến, đặc biệt là đối đầu các khí tài tàng hình phương Tây. Các nhà phân tích quân sự cho rằng Nga vẫn cần thêm nhiều năm để hoàn thiện công nghệ, nâng cấp phần mềm, tăng độ chính xác dẫn bắn và cải thiện mức độ tự động hóa. S-500 cũng chịu ảnh hưởng từ việc Nga bị hạn chế tiếp cận công nghệ bán dẫn phương Tây, khiến việc sản xuất radar độ phân giải cao và chip xử lý nhanh gặp khó khăn. Dù Nga có nỗ lực thay thế bằng sản phẩm trong nước, nhưng hiệu suất và độ ổn định vẫn là dấu hỏi lớn. Ngoài ra, tốc độ triển khai hệ thống mới chậm do thiếu nhân lực kỹ thuật trình độ cao, khiến S-500 chưa thể phủ rộng lãnh thổ Nga như kế hoạch. Tuy vậy, vai trò của S-500 trong chiến lược quân sự Nga vẫn rất quan trọng. Hệ thống này không chỉ là công cụ phòng thủ mà còn mang ý nghĩa biểu tượng,
thể hiện khả năng theo kịp cuộc đua công nghệ với Mỹ và NATO. Việc Nga tuyên bố sẵn sàng xuất khẩu S-500 với Ấn Độ là khách hàng tiềm năng là minh chứng rõ rệt rằng Moscow muốn dùng Prometheus như một phần của ảnh hưởng địa chính trị. Dù còn nhiều hạn chế, không thể phủ nhận rằng S-500 đã nâng tiêu chuẩn phòng thủ tầm cao của Nga lên một cấp độ mới, khó đối thủ nào có thể phớt lờ. B-2 Spirit từ lâu đã được xem như biểu tượng tối thượng của công nghệ tàng hình hiện đại. Trong hơn 2 thập kỷ, chiếc máy bay ném bom chiến lược này đã giữ một kỷ lục mà không loại vũ khí nào cùng vai trò có thể sánh được, không bị bắn hạ lần nào, bất chấp việc nó tham gia nhiều chiến dịch thực chiến nguy hiểm, nơi đối phương sử dụng các hệ thống phòng không dày đặc và mạnh nhất. Để hiểu vì sao B-2 được mệnh danh là bóng ma, cần đi sâu vào thiết kế độc đáo, vật liệu đặc biệt, cấu trúc cảm biến tinh vi và triết lý tấn công chiến lược mà không quân Mỹ đã xây dựng xoay quanh nó. B-2 ra đời trong giai đoạn đỉnh cao của chiến tranh lạnh, khi Mỹ và Liên Xô cạnh tranh mạnh mẽ về chiến lược răn đe hạt nhân. Khi Liên Xô liên tục nâng cấp các hệ thống phòng không tầm xa như S-300, Mỹ nhận ra rằng một lực lượng máy bay ném bom thông thường sẽ khó có thể xuyên thủng các lớp radar dày đặc bao quanh những mục tiêu chiến lược. Nhu cầu về một loại máy bay có khả năng tàng hình gần như tuyệt đối từ mọi hướng, bay vào sâu trong lãnh thổ đối thủ và đánh trúng mục tiêu trọng yếu trong khi vẫn giữ được khả năng sống sót, trở thành tư tưởng chủ đạo để hình thành B-2 Spirit. Điểm đặc trưng đầu tiên và quan trọng nhất của B-2 là thiết kế cánh bay, Flying Wing. Khác với máy bay truyền thống có thân, đuôi và nhiều bề mặt khí động học, B-2 chỉ có một hình dạng duy nhất, một cánh khổng lồ liền khối. Thiết kế này giúp giảm số lượng cạnh, góc phản xạ và những chi tiết có thể làm radar phát hiện. Kết quả, B-2 có tiết diện phản xạ radar RCS chỉ khoảng 0,001 m², tương đương với một chú chim nhỏ, khiến nó gần như biến mất trên màn hình radar hoạt động ở băng tần cao. Ngoài thiết kế khí động học đặc biệt, B-2 còn được phủ một lớp vật liệu hấp thụ sóng radar, LAM. Vật liệu này cho phép sóng radar bị triệt tiêu hoặc tán xạ thay vì phản xạ trở lại trạm radar của đối phương. Những lớp phủ hiện đại như AHFM đã cải thiện thời gian bảo trì, giúp B-2 duy trì khả năng tàng hình trong thời gian dài hơn. Để đạt được hiệu quả tốt nhất, toàn bộ bề mặt của B-2 luôn cần được bảo dưỡng kỹ lưỡng vì chỉ một sự bong chóc nhỏ cũng có thể tăng đáng kể khả năng bị radar phát hiện. Hệ thống cảm biến và radar của B-2 cũng là một điểm mạnh đáng kể. Chiếc máy bay này sử dụng radar AESA Banku, cho phép phát hiện và theo dõi mục tiêu mặt đất với độ chính xác cao mà không làm lộ vị trí. Công nghệ này giúp B-2 thực hiện tấn công chính xác bất kể ngày đêm, thời tiết xấu hay môi trường gây nhiễu điện tử nặng. Ngoài ra, toàn bộ hệ thống điều khiển bay fly-by-wire tự động hóa nhiều thao tác, giúp phi công điều khiển máy bay với độ ổn định cao, đặc biệt trong những chuyến bay dài kéo dài hàng chục giờ. Khả năng mang vũ khí của B-2 làm tăng thêm sự nguy hiểm của nó. Máy bay có thể mang gần 18 tấn vũ khí, gồm cả bom dẫn đường JDAM, bom xuyên bong ke và đặc biệt là các loại bom hạt nhân chiến lược như B-61-11 và B-83. Một trong những vũ khí đáng sợ nhất mà B-2 có thể triển khai là GBU-57MOB. Loại bom xuyên bong ke nặng gần 14 tấn, được thiết kế để tấn công các mục tiêu nằm sâu hàng chục mét dưới lòng đất. Hai khoang vũ khí với bệ phóng xoay cho phép B-2 thực hiện nhiều loại nhiệm vụ cùng lúc, từ tấn công mục tiêu mặt đất đến phá hủy cơ sở ngầm. B-2 còn sở hữu tầm bay đáng kinh ngạc, khoảng 6.000 hải lý mà không cần tiếp nhiên liệu. Khi được tiếp nhiên liệu trên không, máy bay có thể bay liên tục hơn 30 giờ, như nhiệm vụ năm 2025 từ Missouri đến Iran. Điều này cho phép Mỹ triển khai sức mạnh tấn công chiến lược mà không cần đặt căn cứ gần khu vực xung đột. Tuy nhiên, B-2 không phải không có điểm yếu. Chi phí sản xuất cực lớn, lên đến khoảng 2 tỷ USD mỗi chiếc, khiến Mỹ chỉ có khoảng hơn 20 chiếc hoạt động. Một số chiếc bị tai nạn khiến số lượng càng hạn chế. Khả năng bảo trì là một thách thức, mỗi giờ bay cần hơn 100 giờ bảo dưỡng, khiến chi phí vận hành rất cao. Mặc dù lớp phủ AHFM đã giảm tải, B-2 vẫn nằm trong nhóm vũ khí đòi hỏi chăm sóc kỹ thuật khắt khe nhất thế giới. Một điểm yếu tiềm ẩn khác là radar tần số thấp. Thiết kế tàng hình của B-2 chủ yếu tối ưu để giảm tín hiệu ở radar băng tần cao như X-band, vốn được dùng để dẫn bắn tên lửa phòng không. Nhưng radar băng tần thấp với bước sóng dài hơn có thể tạo hiệu ứng cộng hưởng với thiết kế cánh bay, khiến B-2 bị phát hiện trong một số điều kiện nhất định. Đây cũng chính là lý do Nga tuyên bố S-500 có thể phát hiện B-2 nhờ radar S-band hoặc L-band. Tuy nhiên, phát hiện chỉ là bước đầu. Để bắn hạ được một mục tiêu tàng hình có RCS cực nhỏ vẫn là bài toán cực kỳ khó và không có quốc gia nào từng chứng minh khả năng này với B-2. B-2 cũng đã chứng minh năng lực tấn công chiến lược trong hàng loạt chiến dịch. Tại Kosovo năm 1999, Iraq năm 2003 và gần đây là các mục tiêu hạt nhân của Iran, B-2 luôn được giao nhiệm vụ tấn công các mục tiêu được bảo vệ nghiêm ngặt nhất. Việc máy bay nhiều lần thành công trở về an toàn cho thấy khả năng tàng hình của nó vẫn thuộc hàng đầu thế giới, bất chấp sự xuất hiện của các hệ thống phòng không mới. Dù sở hữu sức mạnh vượt trội, B-2 đang chuẩn bị nhường lại vị trí cho B-21 Raider, mẫu máy bay tàng hình thế hệ mới hơn với chi phí vận hành thấp hơn và công nghệ tàng hình tiên tiến hơn. Tuy nhiên, cho đến thời điểm này,
B2 Spirit vẫn là biểu tượng của sức mạnh tấn công chiến lược Mỹ, một bóng ma mà bất kỳ hệ thống phòng không nào cũng phải dè chừng. Cuộc đối đầu giữa S-500 Prometheus và B2 Spirit luôn được nhắc tới như một trong những kịch bản quân sự hấp dẫn nhất thời hiện đại. Một bên là hệ thống phòng thủ được Nga tự tin mô tả như khiên thần Prometheus, có khả năng phát hiện và đánh chặn mọi mối đe dọa từ mặt đất cho đến gần không gian. Bên còn lại là B2 Spirit, chiếc máy bay ném bom tàng hình chiến lược có thành tích sống sót hoàn hảo trong hơn 2 thập kỷ, từng xuyên thủng nhiều hệ thống phòng không vốn được coi là bất khả xâm phạm. Khi hai biểu tượng công nghệ này đối đầu, câu hỏi đặt ra không chỉ là ai thắng ai thua, mà còn là cuộc chạm trán đó sẽ phơi bày điều gì về bản chất của chiến tranh hiện đại, nơi tàng hình, radar và tác chiến điện tử trở thành yếu tố quyết định. Để hiểu rõ kịch bản xảy ra nếu S-500 thực sự chạm mặt B2, trước hết phải nhìn lại nguyên tắc vận hành của hai hệ thống. S-500 dựa vào mạng lưới radar đa lớp, trong đó radar băng tần thấp được dùng để phát hiện mục tiêu tàng hình từ xa, còn radar tần số cao đảm nhiệm việc dẫn bắn. Điều này giúp S-500 tạo ra một chiếc ô phòng không bảo vệ phạm vi rộng lớn. Ngược lại, B2 được thiết kế để làm giảm tối đa khả năng bị radar phát hiện. Chiếc máy bay này không đơn thuần là tàng hình về hình dạng, mà còn sử dụng hàng loạt biện pháp tán xạ, hấp thụ sóng radar, giảm tín hiệu hồng ngoại, kiểm soát bề mặt và sử dụng đường bay đặc biệt để tránh mọi điểm mà radar đối phương có thể thu nhận tín hiệu phản xạ. Nếu B2 bay vào khu vực được bảo vệ bởi S-500, điều đầu tiên xảy ra là sự đấu trí về radar. Radar băng tần thấp của S-500 có thể phát hiện các vật thể tàng hình ở khoảng cách lớn, nhưng chỉ ở mức phát hiện có vật thể, chứ chưa thể xác định chính xác vị trí, tốc độ và hướng bay. Đây là điểm mà B2 có thể tận dụng, bởi dù radar phát hiện, S-500 vẫn không thể phóng tên lửa nếu không có dữ liệu đủ chính xác. Lúc này, toàn bộ hệ thống phụ trợ của Nga phải hoạt động hết công suất, radar bắt bám, radar cảnh giới, radar dẫn bắn và mạng lưới cảnh báo sớm đều phải phối hợp. Nếu bất kỳ mắt xích nào bị gây nhiễu hoặc không thu được tín hiệu đủ mạnh, B2 vẫn có thể lẩn đi như một cái bóng. Nhưng vấn đề không nằm ở radar duy nhất. Trên chiến trường thực tế, không có hệ thống phòng không nào hoạt động độc lập. S-500 sẽ được bảo vệ bởi các hệ thống S-400, S-300 và cả tác chiến điện tử mặt đất. Đồng thời, thông tin từ máy bay cảnh báo sớm, radar tầm xa và vệ tinh được chia sẻ trong thời gian thực để bổ sung cho góc khuất của S-500. Điều này tạo nên một mạng lưới cảm biến khổng lồ, giúp giảm nguy cơ B2 lẩn tránh hoàn toàn. Trong khi đó, B2 cũng không đơn độc. Khi tiến vào khu vực nguy hiểm, máy bay này sẽ sử dụng các biện pháp tác chiến điện tử như gây nhiễu, đánh lừa radar đối phương, thay đổi tiết diện radar tạm thời hoặc thả mồi bẫy. Một trong những chiến thuật phổ biến của B2 là không bao giờ bay thẳng vào mục tiêu theo cách đơn giản. Thay vào đó, nó sẽ chọn đường bay lượn vòng qua những vùng radar ít nhạy nhất, lợi dụng địa hình, thời tiết hoặc việc đối phương đang bận xử lý các mục tiêu khác. Trong nhiều chiến dịch, Mỹ còn triển khai tên lửa hành trình, UAV và máy bay tác chiến điện tử đi trước để mở cửa vùng trời, phá hủy các trạm radar trọng yếu trước khi B2 xuất hiện. Nếu S-500 bắt được tín hiệu B2 và có tọa độ đủ chính xác để dẫn bắn, đây vẫn chưa phải là kết thúc đối với B2. Các tên lửa đánh chặn của S-500 có tốc độ siêu thanh, nhưng để đánh trúng một mục tiêu tàng hình đang bay ở độ cao lớn, tốc độ ổn định và có khả năng thay đổi đường bay để giảm tín hiệu radar, cần nhiều điều kiện lý tưởng. B2 có thể thay đổi độ cao, điều chỉnh góc tới radar và sử dụng lớp phủ tàng hình phản ứng theo môi trường để giảm khả năng bị bắt bám. Trong không chiến hiện đại, chỉ một thay đổi nhỏ trong góc phản xạ cũng có thể khiến radar mất dấu mục tiêu. Một điểm then chốt khác trong cuộc chạm trán giả định này là chiến tranh điện tử. Nếu Mỹ triển khai máy bay như EA-18G hoặc vệ tinh gây nhiễu, radar của S-500 có thể bị giảm hiệu quả. Ngược lại, Nga cũng sở hữu hệ thống tác chiến điện tử mạnh, có khả năng gây nhiễu cảm biến dẫn đường của vũ khí Mỹ hoặc gây nhiễu hệ thống định vị của B2. Khi hai bên đều sử dụng tác chiến điện tử ở cấp độ cao, chiến trường trở thành một cuộc đấu trí thầm lặng nhưng căng thẳng không kém gì một cuộc khâu chiến thực sự. Một yếu tố thường bị bỏ qua nhưng cực kỳ quan trọng là thông tin tình báo. Nếu Nga nắm được hướng bay, tốc độ và thời điểm tiếp cận của B2, khả năng đánh chặn thành công sẽ tăng lên đáng kể. Ngược lại, nếu Mỹ biết trước vị trí bố trí S-500, họ có thể lập kế hoạch đánh phá hoặc né tránh hiệu quả hơn. Một hệ thống phòng không, dù mạnh đến đâu, cũng không thể bảo vệ toàn bộ không phận cùng lúc. Còn một máy bay tàng hình dù ưu việt cũng không thể biến mất hoàn toàn trong mọi điều kiện. Vì vậy, cuộc đối đầu giữa S-500 và B2 không phải là câu chuyện đơn giản của ai bắn trúng ai, mà là cuộc chạy đua giữa nhiều yếu tố, radar, tàng hình, dữ liệu tình báo, chiến tranh điện tử và chiến thuật tác chiến hiệp đồng. Trong điều kiện lý thuyết, S-500 có thể phát hiện và thậm chí có khả năng bắn hạ B2 nếu mọi hệ thống phối hợp hoàn hảo. Nhưng trong điều kiện thực chiến, B2 có thể tận dụng yếu điểm của radar đối phương, gây nhiễu, sử dụng mồi bẫy và phối hợp với các phương tiện khác để xuyên thủng lớp phòng không dày đặc. Kết luận lại,
Kịch bản S500 đối đầu B2 cho thấy chiến tranh hiện đại không còn là cuộc đấu tay đôi giữa hai vũ khí, mà là cuộc chạm trán giữa hai hệ sinh thái công nghệ phức tạp. Bất kỳ bên nào có sự chuẩn bị tốt hơn, có mạng lưới hiệp đồng mạnh hơn và sở hữu thông tin chính xác hơn sẽ nắm lợi thế. Dù S500 mạnh và B2 nguy hiểm, nhưng không một hệ thống nào tuyệt đối hoàn hảo. Cả hai đều có điểm mạnh, điểm yếu và phụ thuộc vào cách chúng được sử dụng trong thực tế chiến trường. Trong toàn bộ bức tranh công nghệ quân sự hiện đại, S500 Prometheus và B2 Spirit không chỉ là hai loại vũ khí mang tính biểu tượng, mà còn là đại diện tiêu biểu cho hai triết lý tác chiến hoàn toàn khác biệt. S500 là chiếc khiên thần được Nga kỳ vọng sẽ tạo ra vùng phòng không bất khả xâm phạm, có thể phát hiện và đánh chặn mọi mối đe dọa từ bay thấp cho tới gần không gian. Trong khi đó, B2 Spirit lại là bóng ma được Mỹ thiết kế để xuyên thủng các lớp phòng không phức tạp nhất, nhằm tấn công những mục tiêu chiến lược nằm sâu trong lãnh thổ đối phương. Khi đặt hai hệ thống này lên cùng một bàn cân, ta không chỉ so sánh sức mạnh thuần túy, mà còn thấy rõ một cuộc đua chiến lược kéo dài hàng chục năm giữa khả năng phòng thủ và sức mạnh tấn công tàng hình. S500 sở hữu mạng lưới radar đa tầng, tầm đánh chặn rộng, tên lửa tốc độ siêu thanh và khả năng tích hợp với nhiều hệ thống phòng không khác của Nga. Nó được thiết kế để bảo vệ những mục tiêu quan trọng nhất, từ thủ đô Moscow cho tới các cơ sở quân sự trọng điểm. Tuy nhiên, S500 vẫn còn hạn chế vì chưa từng đối mặt trực tiếp với các nền tảng tàng hình Mỹ trong thực chiến. Các tuyên bố về khả năng phát hiện và tiêu diệt máy bay tàng hình vẫn nằm ở mức lý thuyết và mô phỏng. Trong khi đó, B2 Spirit đã chứng minh khả năng tàng hình trong hàng loạt chiến dịch thực tế. Với tiết diện radar cực nhỏ, lớp phủ tàng hình tiên tiến và chiến thuật tác chiến điện tử tinh vi, B2 nhiều lần xuyên thủng những hệ thống phòng không vốn được đánh giá là rất đáng gờm. Tuy nhiên, sự phát triển của radar tần số thấp và mạng lưới phòng không đa lớp đang tạo ra những thách thức mới cho chính chiếc máy bay này. Kịch bản S500 đối đầu B2 không thể được nhìn đơn giản theo hướng bên nào mạnh hơn. Đây là cuộc chạm trán giữa radar và tàng hình, giữa phòng thủ và tấn công, giữa công nghệ phát hiện và công nghệ che giấu. Nếu B2 tiếp cận mà không bị lộ, nó có thể phá hủy các trạm radar và mở cửa vùng trời. Nếu S500 phát hiện chính xác, nó có thể buộc B2 phải thay đổi lộ trình hoặc không thể tiến sâu vào khu vực cần tấn công. Chiến thắng phụ thuộc vào bối cảnh, thời điểm, tác chiến hiệp đồng và khả năng khai thác điểm yếu của đối phương. Điều chắc chắn là cuộc đua này sẽ không dừng lại. Mỹ chuẩn bị triển khai B-21 Raider, thế hệ tàng hình mới. Nga phát triển S-550, hệ thống phòng thủ cao tầng hơn cả S-500, và thế giới sẽ tiếp tục chứng kiến sự leo thang công nghệ giữa kiếm và khiên. Nếu bạn yêu thích những phân tích sâu về vũ khí, chiến lược quân sự và những bí mật mà ít khi được tiết lộ, đừng quên đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới, nhấn nút chuông để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Hành trình khám phá sức mạnh quân sự tối tân chỉ mới bắt đầu.